này bữa Đà Lạt, cái này Hà Nội xài chỉ cái này thôi. Bây giờ đi đâu người ta cũng xin chữ ký, đi ra sân bay gặp lại người ta cũng xin chụp hình. So 15 phút nữa chúng ta sẽ lên đường đi Đà Nẵng. Thái Công sẽ đi lễ khởi công của khách sạn Mandarin Oriental. Oh my god! Và đó là cũng thấy được là nền kinh tế Việt Nam phát triển rất là tốt. Vì vậy Mandarin Oriental mới tồn tại ở Việt Nam. Đây là một cái sự rất là đẳng cấp trên thế giới. So, hôm nay mình đi kỷ niệm chuyến đi cũng hơi dài nha. Bây giờ qua Đà Nẵng, rất là Hà Nội. Good. On, let's go. Let's go. Congratulations. Chưa có gì. Nhưng mà đem cái nhãn hiệu Mandarin Oriental đây là đặc biệt lắm luôn. Không có hề quạt. So, this is the fan club. So he teaches into interior design, furnishing, and also a major KOL. Okay. So in case. All right, that's what we need. Nghi lễ động thổ khởi công dự án khu biệt thự biển Mandarin Oriental Đà Nẵng chính thức bắt đầu. Khởi công đại cát, xin mời. Come back with us. Yes. We treat you special. Right. Đây là cái villa 3 phòng ngủ. Em giới thiệu các bạn sẽ phòng các bạn nhìn thấy người 10 người mà cái này chắc là bàn này chắc là 14 người ngồi cũng được nữa. So big party. Hôm nay là lễ khởi công, các bạn thấy rất là nhiều celebrity, rất là nhiều người quan trọng trong lĩnh vực bất động sản. Bao nhiêu năm, ngày càng đẹp trai. Cảm ơn chị. Originality from Singapore. You know the feeling outdoor shower. You take outdoor shower? Yeah. Yes, nice outdoor shower, right? Good feedback. Good, huh? Good feedback. Right. Yeah. Good interview here. Okay, enjoy your interview. Yes, okay. Yeah. Em bằng tên hết. Thấy rất là hợp lý. So, Thái Công đã ký sẵn autogram gạch với chữ ký của Thái Công để chừng nào Thái Công đến Hà Nội bữa nay vào lúc 17:30 tại khách sạn Metropole và Thái Công sẽ trao tặng những cái card này.
bao nhiêu fan đến Đà Nẵng chuẩn bị 100 card không biết đủ không? 100 cái 100 card phải cua thêm không biết bao nhiêu người. Nhưng mà Hà Nội cũng anh cũng fan nhiều lắm đó nha. Yeah. Tại ở Hà Nội người ta rất là nhiều kiến thức, kinh nghiệm thì bắt đầu từ từ và thêm trải nghiệm. Nhưng mà người Hà Nội người ta rất là giỏi, người ta học cũng rất là nhiều. Là thành phố lớn mà. Người ta xem anh đó, người ta thấy anh đạt cái gì đó, cái nó cũng đem một cái hứng cho người ta muốn sống một cuộc sống rất là tự do, hạnh phúc, thành công trong nghề nghiệp, đam mê nghề nghiệp. Tới khách sạn kìa. Có cái souvenir cho em xin cái con hâm mộ bác lắm. Yeah. Con dài bảo bố đi đón bác. Yeah. Không là bố xin chữ ký cho con và con rất là hâm mộ bác. Yeah. Đây tặng anh một cái chữ ký. Dạ vâng, cảm ơn anh ạ. Con sẽ mang về cho cháu. Yeah. Món quà lớn. Cảm ơn anh. Chúng ta về khách sạn nữa. Yeah. Hello em. Em đến từ lúc 2 giờ chiều rồi đấy. Oh wow, hello. Wow, kia nhiều quá ta. Hello chào em. Em. Chụp anh chụp anh bây giờ hôm nay là sao nhiều quá. Hello em chào anh. Hello. Rồi hôm nay anh có cho mọi người tôi mỗi người một cái nha. Ok, so here one, two. Rất hâm mộ anh Thái Công từ rất là lâu rồi và mình đã có mặt ở đây dùng trà suốt từ buổi trưa hôm nay để chờ đợi anh Thái Công về và được chụp ảnh cùng anh Thái Công. Thì hôm nay mình đã thực hiện được ước mơ đó và mình sẽ học hỏi được anh Thái Công rất nhiều từ phong cách cũng như là cuộc sống cũng như kiến thức cần phải học hỏi những gì, trải nghiệm những gì để hành trang cho cuộc sống của mình sắp tới. Đây từ lúc 2 giờ chiều và em thật sự là em chờ rất là lâu rồi và được gặp anh chị, được gặp chị Thị Tuyên, được gặp anh Vũ, được gặp anh Huy, được gặp Thái Công, thật sự rất là vui. Một phần lý do cá nhân của em đó là khi mà em theo dõi anh Thái Công trên YouTube ấy, thì lúc đấy là em nhìn thấy những thiết kế kiến trúc của anh ấy thật sự là rất là đẹp, rất là độc đáo và rất lạ. Em cảm thấy nó rất sang trọng. Sau đó thì em xem những video mà anh ấy chia sẻ về kiến thức, kinh nghiệm và trải nghiệm của anh ấy thì em cảm thấy thật sự là nó rất là mới mẻ và còn phải được truyền bá rộng hơn tới tất cả giới trẻ mọi người và tất cả mọi người trên đất nước Việt Nam. Và riêng cá nhân em thì là khi mà biết anh ấy với anh Huy Phan thì với mọi người ủng hộ cộng đồng LGBTQ+ thì em cảm thấy hai anh ấy thật sự là rất là đẹp đôi và thật sự rất tài giỏi và em cảm thấy ngưỡng mộ với sự tài giỏi đấy, sự thông minh và sự đẹp tuyệt vời đấy, cho nên là em cảm thấy rất là em vậy được hơn đúng không? Yes, better. Hey, how are you? Thank you. Okay. You know me? Yeah. Yes. From today. Okay. Yeah, chị Vàng đây. Bữa trước năm 2022 ấy, anh Thái Công cũng có một buổi off fan ký sách ở đây. Thì bữa đó thì mình bận nên không đến được, rất là tiếc. Và hôm nay thì mình đã đến được đây ấy, nên mình rất là vui vì hôm nay cũng là một ngày đặc biệt, quốc tế hạnh phúc ấy, nên mình cảm thấy rất hạnh phúc. Thế thì gặp anh Thái Công trên YouTube là có cái chương trình là Thái Công gõ cửa và đó là một cái chương trình rất là ý nghĩa. Vì vậy mà mình thấy rằng là mình theo từ đó đến bây giờ. Anh truyền một cái niềm cảm hứng rất là lớn đối với người Việt Nam, đó là phải tinh tế này, phải tử tế. Và anh Thái Công là một người thiết kế triệu đô rất là đẳng cấp. Tân thủ 5 năm rồi đấy. Vậy hả? Ghế vậy lâu rồi. 3 giờ chiều rồi. Lâu quá. Cảm ơn em. Ok. Hello em. Em xin chúc anh chào anh. Hello em. Wow. Có túi kiến thức kinh nghiệm trải nghiệm luôn. Thái Công. Thank you. I love you.
So, thank you. Viên mãn như anh nhá. Đây là một cái dịp rất là đặc biệt offline fan Hà Nội. Mình là người Hà Nội ở phố cổ Hà Nội và mình đến đây từ 3 giờ và chờ đợi và rất là nhiều người đã đứng đây xếp hàng chờ đợi anh, và khi mà anh xuất hiện có anh Thái Công, anh Huy, rồi là fan club, rồi team của anh Thái Công thì thật sự là rất là một niềm vui đối với mình và tất cả mọi người ở đây ngày hôm nay ở Metropole. Okay, last one. Năm 2016 chú về nước lập nghiệp, 2017 là quen và yêu anh Huy Phan, 2020 công khai trên chương trình ấy là ai? Chú sinh ngày mùng 1 tháng 1 năm 1972, năm nay chú 22 tuổi, 52 tuổi. Em đến đây từ trưa và em đã có chữ ký và thiệp mời của chú đây ạ. Của anh Huy là chú Thái Công ạ. Thank you. Thank you everyone. Thank you. Thank you everyone. Okay, thank you. Thank you. Okay. Con cảm ơn chú. Bye bye. Lâu lắm. Chào mừng anh quay trở lại. Dạ ok. Thế bình thường là cứ ở bên kia không hả? Ít ở bên đây. Bên đây đẹp. Bên này phong cách khác. Đẹp. Hoàn toàn khác luôn. Là những cái nền móng bọn em giữ nguyên thôi. Bọn em có thay lại sàn thì vẫn giữ nguyên ạ. Và bọn em thay lại tất cả mấy cái cửa mới hay là nội thất bên trong, hệ thống ánh sáng, điều hòa. Quá đẹp. Anh có thể gì? Đây là nhìn thấy bọn em thay đổi như thế nào khi nhìn phòng. Anh thấy đây là một cái biểu tượng của Việt Nam mà. Bọn em rất là vinh dự khi anh là người đầu tiên ở tại cái phòng Legendary Suite của em là Somerset Maugham. Wow. Đây là một tác giả người Anh rất là nổi tiếng. Yes. Và sau khi sửa lại. Không, trước đó thì ông ấy đã ở đây rồi, chỉ có sửa lại một chút xíu thôi. Okay. Và năm 1923 thì ông Somerset Maugham là tác giả, nhà văn nổi tiếng của người Anh, có dừng chân lại Hà Nội và viết một tác phẩm là The Gentleman in the Parlour. Rất là nổi tiếng ạ. Em mời anh. Cái phòng này là có cái terrace đúng không? Đó anh ngồi. Đây là phòng terrace rộng nhất của yes. Rất là rộng luôn ạ. Oh wow. Yes. Chắc anh ở đây luôn, anh không về luôn. Cái phòng mà có cái terrace ở Metropole có cái phòng có terrace. Oh my god. Oh my god. Đẹp quá ta. Hả? Wow hả? Ở khách sạn mà một cái phòng Metropole mà có một cái terrace bự như vậy luôn. Lúc mà anh ở hồi xưa chưa có xây cái này luôn á. Anh nhớ thấy hồ bơi anh có dùng thấy cái terrace. Dạ vâng. Bên em thì đây là 2 tòa. Tòa bên này sinh năm 1901 đấy ạ. Rất là lâu năm rồi, hơn 100 năm. Hồi xưa anh ở đây là trước cái góc đó nó còn cái miếu, giờ bị còn không? Vẫn còn anh ạ. Không còn miếu đúng không? Dạ vẫn còn miếu. Cái anh có 2 cái miếu. Đúng rồi đó, anh nhớ mà. Buổi sáng thì anh có thể ngồi này ăn sáng. Wow. So cái chỗ này anh về hưu được á. Anh mướn luôn cả tháng. Anh ở lâu, khách sạn lâu nhất cái cho anh ở là 2 tháng rưỡi cho một khách sạn. 2 tháng rưỡi. Còn anh là thuộc là người ở Việt Nam là ở lâu nhất ở khách sạn Aman ơi, biết không? Vâng. Aman anh ở 1 tháng. Chưa có ai, cái chủ đầu tư mà chưa có ai ở 1 tháng nữa. Anh ở 1 tháng. Anh ở bọn em lâu thì vinh hạnh cho bọn em ạ. Yes. Ok. Ở trong phòng này anh có thể thấy là có vài cái nét bọn em nhận nhá là cũng đặc trưng của cái ông tác giả người Anh Somerset Maugham. Có 2 bức tranh ạ. Ok. Ngoài ra thì một khá đặc biệt là có quạt trần và mình đều có thể sử dụng được luôn. Chứ bình thường là các phòng khác chỉ có điều hòa thôi ạ. Okay. Phòng này chỉ có quạt trần có thể sử dụng được. Phòng ngủ từ năm 1901 mình chỉ có sửa lại tu sửa lại thôi, không có thay đổi. Em biết là anh rất là mê sàn gỗ luôn. Sàn vô là phải sàn gỗ là đẹp nhất vậy. Nice. So vệ sinh đó. Cái này là mới làm mới luôn hay không? Bọn em làm sau lúc Covid. Sau Covid là được khoảng đâu đó 2 năm. Hình như trong Covid là cái phòng này là cũng cách ly được đúng không em? Đúng rồi ạ. Hồi đó anh có hỏi, tại vì anh về đây anh phải cách ly 1 tuần, anh nói anh nếu mà anh cách ly phòng này tại Metropole. Đúng rồi đó. Nhưng mà anh ở Bắc anh phải cách ly ở Sài Gòn. Vâng. Anh đi từ bên Âu Châu, bên Mỹ về. Vâng. Cái anh phải cách ly, cái anh có kêu trợ lý anh điện thoại ra đây. Nếu mà anh cách ly ở Hà Nội là anh nói hỏi cái phòng này có không? Anh ở tháng cũng được. Vâng. Cái này là Paravant. Vâng ạ, đúng ạ. Ngoài ra thì em có một quyển sách khá đặc biệt ạ. Tức là đây là đều những người nổi tiếng, là những nguyên thủ quốc gia, quý tộc mọi người đã từng ở đây và mọi người để lại một vài cái nét chữ ở đây. Thì bọn em rất vinh hạnh nếu anh có thể cho bọn em xin một vài chữ. Good, cảm ơn em. Dạ.
Ok. Chắc bây giờ mình cho bắt là anh pack vali hết giùm anh ra đi. Dạ được ạ. Anh cần cái bộ tuxedo màu đen để giúp anh đi ăn tiệc. Dạ vâng. Ok, bây giờ em cho mở ra hết. Dạ vâng ạ. Dạ. Since 1901, the Hotel Metropole is the most famous hotel of Indochina and host of some of the most important people on the planet. The hotel was a central place for negotiations during the latter half of the 20th century. The secret bunker beneath the pool even served as a shelter for citizens during the Vietnam War. Lần đầu tiên Thái Công ở khách sạn Metropole là cách đây khoảng hơn 20 năm trước. Lúc đó Thái Công còn ở bên Đức về đây đi du lịch. Lúc đó Thái Công đi du lịch với ba má Thái Công, đi nguyên đất nước nữa, đi từ Vịnh Hạ Long đến Hà Nội, qua tới Hội An, xuống tới Sài Gòn, xuống tới Cần Thơ, nguyên đất nước. Thì Thái Công chọn tất cả những cái khách sạn và có thể là nói là biểu tượng cho cái Việt Nam, biểu tượng cho một cái thời của thời thuộc địa Pháp rất là ấn tượng. Thì các khách sạn Metropole nó cũng thuộc về những khách sạn gọi là ấn tượng trên thế giới này luôn á. Nó là thuộc về khách sạn Grand Hotel, nó còn tồn tại và còn hoạt động tới ngày hôm nay. Thì bây giờ có thể người ta xây một cái khách sạn mới, khách sạn 5 sao, nhưng mà khách sạn đó không được gọi là khách sạn Grand Hotel hay là Grand Hotel. Thì các khách sạn Grand Hotel như Grand Hotel như khách sạn này thì nó phải nằm trong một cái tòa nhà building mà nó từ đó nó xây thành các khách sạn rồi. Gọi là bây giờ cái khách sạn này là trước đây 100 năm, khách sạn này xây 1901. Gọi là 100 năm trước, 120 mấy năm trước thì cái tòa nhà xây để mục đích là khách sạn chứ không phải là biến thành một cái khách sạn. Nhiều khi bây giờ người ta bên Ý như khách sạn Four Seasons thì người ta trước đó là một cái tu viện thì người ta biến nó thành một cái khách sạn. Nó là khách sạn 5 sao, rất là ấn tượng. Hay là người ta dùng những cái historic building mà nó không phải là khách sạn, người ta biến thành khách sạn. Nhưng mà thường các khách sạn Grand Hotel đó, Grand Hotel giống như là cái Villa d'Es ở Como Lake ở bên Ý thì nó là cũng thuộc về cái Grand Hotel. Hay là cái khách sạn Ritz ở Paris thì ngay cái Place de Vendôme cũng là gọi là Grand Hotel. Thì thật sự nếu mà mình coi trên toàn thế giới này thì chỉ có vài thành phố nó mới có được cái khách sạn đó. Hay là ở Rio rất là nổi tiếng, cái ở Copacabana Palace thì nó cũng là Grand Hotel. Thì cái phong cách mà này Thái Công rất là thích vì nó có một cái sự cổ điển, truyền thống, cái service nó cũng rất là đặc biệt. Nhưng mà bây giờ nằm cái nhưng mà chỗ này nè, những khách sạn này nhiều khi nó quá cũ kỹ, nó đẹp ở bên ngoài thôi nhưng mà nhiều khi mình ở bên trong nếu mà người ta không sửa chữa lại thì thật sự là rất là khó ở. Các ông cũng gặp cái trường hợp này rất là nhiều lần. Hiện nay bây giờ như là trong cơ bản như là những cái khách sạn này phải có internet, nhà tắm là phải sạch sẽ, mấy cái vòi nước nó phải mạnh, bồn cầu nó phải mới. Cũng như bây giờ cái khách sạn Sofitel
ở Hà Nội là người ta nâng cấp lên đó, mà người ta còn dùng luôn cái bồn cầu thông minh. Cái đó mình thấy cũng khá hiếm. Thì ví dụ bây giờ mình đi bên Á Châu càng ngày càng nhiều, như khách sạn cái Mandarin Orient ở Bangkok là cũng dùng cái bồn cầu thông minh rồi. Thì bây giờ Sofitel là Thái Công thấy ấn tượng là bây giờ như cái phòng này là cái suite này là những cái suite đặc biệt nhất trong cái khách sạn Metropole. Thì Thái Công ở đây là 3 ngày và mình dùng cái không gian này giống như Thái Công dùng ở nhà mình vậy đó. Ở nhà Thái Công cũng dùng cái bồn cầu thông minh, thì cái đó nó đem một cái tiện ích và một cái thói quen rồi, mà bây giờ đi khách sạn chỗ khác mà mình cảm giác nó tệ hơn ở nhà mình á, thì nó không có đáp ứng được cái yêu cầu gọi là giới thượng lưu hôm nay người ta đưa ra nhiều yêu cầu cao hơn. Được, chụp vậy. Dạ, anh đúng, anh ăn 6 con hào Pháp. Và sau đó anh ăn mì Ý tôm hùm, nhưng mà anh muốn ăn spaghetti nha. Muốn sợi spaghetti. Dạ, sợi spaghetti. Để em inform với cả chef nhé, sau em sẽ báo lại với mình. Dạ, không spaghetti anh không ăn nha. Đây không có dùng ly baccarat. Anh nghĩ baccarat chắc chỉ cho phòng mình giả bộ, chứ không phải là phòng nào baccarat không được. Ví dụ bây giờ trong cái phòng anh đó là người ta dùng mấy cái pha lê mắc tiền, còn cái ly thủy tinh. Không thì anh nếu mà anh ở Sài Gòn, ở Hà Nội là anh chỉ ở khu này thôi. Mấy cái qua kia không thể, nó loosable, anh thấy nó khá cảnh hơn, nó yên tĩnh em. Mà em đi miền Nam Pháp anh thấy nhiều lắm. Nhiều khi em vô cái thành phố rồi tất cả như là ở Aix-en-Provence em nhớ không? Vô mình đi hai bên nó xây hàng cây vậy nè. Mà trước đó mà mình đi xe sập mui, cái mình thấy cái hàng cây nó ấn tượng lắm. Còn nếu anh đem cái xe Porsche anh ra đây chạy làm sao ta? Hơi khó chạy chút xíu. Khó chạy. Tại vì mình không quen đường. Cái đường ở đây một chiều thôi. Ở đây đa số đường một chiều không? Dạ. Có đấy không? Vậy hả? Đa số luôn á. Khổ. Nó đi. Quay em đi thấy vậy. Cảm ơn em. Buổi chiều ăn cơm trưa uống một ly champagne nó cũng đem một cái sự happy. Ở bên Pháp em đi ăn trưa buổi trưa nha, cái cuộc mà người ta làm business á, mấy người Pháp buổi trưa ăn uống hết một chai, 1-2 chai rượu đỏ là bình thường luôn. So, santé. Không thấy cái khách sạn Metropole nó rất là quan trọng cho cái hình ảnh cho Hà Nội nói riêng và cho nguyên đất nước Việt Nam nói chung. Nó cũng thiện về cái phong cách của thời Pháp hồi xưa và nó cũng thu hút rất là nhiều người đi du lịch về đây. Và ở đây trong khách sạn này số đông là người nước ngoài ở rất là nhiều và người ta muốn khám phá, người ta trải nghiệm Việt Nam mình bắt đầu chỗ khách sạn một cái lịch sử rất là dài và sâu sắc. Thì bởi vậy những cái tòa nhà này phải bảo tồn rất là tốt. Ở ngoài những cái chỉ phào, những cái phong cách cửa sổ không bao giờ được thay đổi. Điều đó rất là quan trọng. Vì cái điều này Thái thấy khách sạn Sofitel Metropole Hà Nội làm rất là tốt và giữ lại hết. Ngược lại có vài khách sạn, có hotel ở Sài Gòn Thái Công thấy còn đang thiếu sót. Nhưng mà nếu mà những khách sạn đó cũng sửa theo cái phong cách giống như vậy thì sẽ giúp đỡ Sài Gòn giữ lại một cái rất là đẹp. Và cũng như Thái Công thấy cái khách sạn ở Đà Lạt gọi là cái Đà Lạt Palace thì nó cũng cũng gần như cái thời này, cái đó là xây 1910, khách sạn ở Metropole xây 1901, là 9 năm sau. Ở Sài Gòn thì có cái Majestic
cái Continental, cái Crown Hotel ngay cái đường Đồng Khởi, nó cũng là tên Crown Hotel đó. Thì những khách sạn đó là cũng thời Pháp để lại. Thì những khách sạn này Thái Công nghĩ nếu mà mình bảo tồn rất là tốt, nó sẽ kể cái cốt truyện và nó đem cái thẩm mỹ và nó sẽ thu hút rất là nhiều người đến du lịch. Bây giờ mình từ từ mình đi qua được rồi ha. Cái viết ký cái túi sách. Không ngờ đông vậy đúng không? Bố em có ngờ đông vậy không? Không làm luôn, không biết. Anh tưởng là chắc chừng 20-30 người fan gì đúng không? Chắc chừng 100 là người, hình như chắc là nãy cậu nghĩ chắc 300 đó. Thôi là anh hơn á, anh chuẩn bị. Mình có một cái tính là mấy cái card á, anh tính là ngày mai, ngày mốt thì có gì tặng người khác. Anh lấy hết tặng hết luôn à. Hơn 300 người. Cảm ơn em. Bên kia chụp. Ở đây ngoài đường nguy hiểm. Hello. My boyfriend like you so much. Thank you. So we want to have the card from you. Wow, wow. Right. So, hello. Wow. Hello Hà Nội. Hello Hà Nội. So, chụp thành một chung tấm hết nha. Okay. So all together. Vô đây. Em vô. All together. Ok. Đây. Con có hỏi có hẹn mẹ chưa? Dạ, em hỏi rồi. Giúp không mẹ la đó nha, nói Thái Công làm dơ cái áo của em. Ok. Yeah. So, em. Dạ. Dạ. Cái bên này đúng không? Dạ. Đúng dạ thế là dạ. Ở chỗ ngồi thì em mang cái này được, nhưng mà ý là phải có một cái lý do gì thuyết phục chứ đúng không? Vậy hả? Ok. Đây là em này. Vậy hả? Kệ lên đi, lên lầu ăn, đi, let's go. Không có bạn không đi. Rồi ai không muốn lên mà không có lên, đi. Đi. Thấy ông dắt lên là đâu có ai dám cản đúng không? Đâu có ai dám cản nữa. Coi nào, không có bé mà cũng tới đây nữa. Hello everyone. Yeah. So nhiều fan ở Hà Nội quá luôn. So mà fan nào cũng đẹp trai, đẹp đẽ hết trơn á. So elegant hả? Wow, rất là đẹp luôn á. Cảm ơn em. So hôm nay anh mời mấy các em ăn cùng với anh nha. Ok, mình ăn món Thái. So chắc là mình ngồi đây. Bây giờ cứ nhà hàng chứ sao ta, đem đồ ăn ra đúng không? Nhà hàng kia, nhà bếp giờ ra quá chừng. Nhà bếp đang chờ bưng đồ ăn ra. Có đủ chỗ hết cho mọi người không ta? Đủ không? Yes. Ok. Rồi bây giờ một chút xíu mình anh sẽ tặng mỗi người một cái túi sách kiến thức, kinh nghiệm, trải nghiệm. Và anh sẽ bốc thăm 3 quyển sách. Đây. Có 3 quyển sách luôn. 3 quyển sách nghĩa là mỗi người đi một cái tên với số điện thoại của mình. Xong rồi sẽ bổ xe số bốc thăm, rồi mỗi người được một, không phải mỗi người, chỉ có 3 quyển sách thôi. Và anh sẽ ghi trong trọng.
Okay, so good. So, có chị Ly, hello. Chị Ly Hà Nội, hello. So, chào các em. So, chị Ly có nghĩ Thái Công có nhiều fan ở Hà Nội vậy không? Em cũng hơi ngạc nhiên đấy. So, chị Ly ngồi ăn chung với Thái Công đi ha. Tất nhiên rồi, ban nãy cũng có một số bạn cũng nhận ra em. Nhưng mà em phải trốn luôn bởi vì là celeb chưa xuất hiện, mình không dám xuất hiện. So, Thái Công cảm ơn tất cả fan của Thái Công đón mừng Thái Công đến Hà Nội vì Thái Công có làm một cái cái đó bí mật không được nói đang làm gì ở đây. Really? Yes. So, cái đó ngày mốt fan sẽ biết cho sao. Và Thái Công cũng cảm ơn chị Ly đã tổ chức hôm nay cùng Thái Công ngay cái buổi tiệc hôm nay. So, chị muốn giới thiệu nhà hàng này chút xíu không? Chị Ly muốn nói vài câu. Chị Ly muốn nói vài câu không phải là giới thiệu nhà hàng, mà chị Ly muốn nói về tình bạn của chị Ly với anh Thái Công. Chị Ly quen anh Thái Công cũng lâu rồi, chắc khoảng 7 năm trước. Thì chị Ly rất là người thích nội thất, hâm mộ là phải có một ngôi nhà thật đẹp. Và chị Ly cũng đồng hành với anh Thái Công trong cái người với anh Thái Công nó các em có theo dõi là Thái Công gõ cửa cuộc sống đổi thay. Cái đấy nó một cái idea của anh Thái Công mà chị Ly thấy cực kỳ hay. Và chị Ly ủng hộ nữa, một tràng vỗ tay cho chị Ly. Và chị Ly muốn tiếp tục ủng hộ để anh ấy làm một cái Hà Nội nha. Gài nữa rồi. Và chị Ly và anh Thái Công không phải bây giờ mới chơi được nhau này đâu, để hiểu anh Thái Công hơi khó một tẹo đấy. Cũng 3 chìm 7 nổi 4 cái lành đanh bây giờ mới chơi thân với nhau. Cái này là cũng cãi nhau, cũng giận nhau, cũng bực mình. Hay chị Ly cũng lớn tuổi mà, nhưng mà thật sự như này nha, anh Thái Công là một người rất hay. Anh Thái Công kính của em rất nhiều. Chị cũng rất mong các em là chị đây cũng là một người rất là từng trải và cũng làm rất nhiều việc, nhưng chị Ly cũng thấy phải học ở anh Thái một số những cái khía cạnh, cho nên chị nghĩ là các em cũng nên follow để học được cái gì thì học, và cái gì cần cho mình thì mình giữ lại, còn cái gì mình không cần thì mình để biết. Cảm ơn các em đã có mặt ngày hôm nay và chia sẻ tẹo thôi. Đây là nhà hàng có một tẹo cổ phần của chị Ly. So bon appetit. Giờ có ăn chưa chị Ly? Đói bụng lắm luôn á. Có đồ ăn rồi. Rồi các em ngồi mình ăn cơm xong mình sẽ nói chuyện trên đây. Ok. Cảm ơn các em. Ok. Cảm ơn em đã có mặt. Okay. Please take a seat. Dinner. So bon appetit. So hello. Sướng không? Thấy không nào? Thấy không? Ra đây anh thấy không, tổ chức fan mà ăn chung tối nữa, đúng không? Dạ. Đổi lắm rồi á. Anh là bữa nay là bay từ Đà Nẵng vô á. Em thấy trưa nay anh đi công trình gì? Đúng, đi Đà Nẵng làm trình. Dạ. Rồi em ghé đây. Cái công việc ở Hà Nội, cái sẵn vô đây anh làm cái fan meeting. Em ở đây. Dạ. Đồ ăn ra kìa. Ok. Hết mấy món này bữa nay hả? Wow, có nghĩa là chúng ta sẽ ăn hết á. 1, 7, 8, 9 món. Wow, như ăn với ăn đám cưới vậy hả? Yeah. Now, M Magazine welcome to Thái Công dinner tonight, và Thái Công chúc các bạn một đêm vui vẻ. Rất là nhiều luôn á. So, for everyone, mỗi người được 1 túi. Yeah. Yeah. Nhưng mà ăn đã. Em bây giờ em ăn. Quá sướng đúng không? Đó, quá sướng đúng không? Rồi hay còn phục vụ nữa. Rồi chắc mình các ở bên kia cũng đang nói rung á, mình phục vụ bên đây, đang nói rung bên đây. So, ở đây ai Thái Công chị Ly phục vụ. Em có mì chưa? Có mì chưa?
Cái này, ok. 2 dĩa. Ở đây 2 dĩa, ok. Được. Cái là mỗi option nha, mỗi người một chén nha. Mỗi người một chén súp tom yum. Hello. Làm thiết kế nội thất mà bố không cho làm. Yeah, đúng rồi. Phải hưởng thụ sướng hơn đúng không? So here. Đó. Cho nó màu màu chút. Đây chắc là thêm dĩa nữa không ta? Bên đây có chưa? Bên đây 1, 2, 3, 4. So, hôm nay Thái Công muốn gặp rất là nhiều người fan của mình ở Hà Nội và Thái Công sẽ tặng mỗi fan đến hôm nay một cái túi xách kiến thức, kinh nghiệm, trải nghiệm. Nhớ lại nha, cái này chúng ta không mua được mà cái này chúng ta phải tìm hiểu bỏ vô đây. Bởi cái túi xách này giống như là anh nhắc nhở là có thể là mình bỏ kiến thức vô đây, mình bỏ cái kinh nghiệm mình vô đây, mình bỏ cái trải nghiệm mình vô đây và mình xách theo. Đó có là nó nhắc nhở mình cái điều đó. Yeah. Ok. So. Sao từ lấy. Bây giờ hôm nay Thái Công sẽ bóc thăm 3 quyển sách nhé. Ok. So, tất cả là tham gia đây đúng không? Tức là Huy Vũ làm bút may mắn và ai sẽ có tên và cái số điện thoại đúng thì là sẽ nhận một quyển sách. Ok. So, tất cả sẵn sàng chưa? Ok, let's go. Ta-da. Dạ em xin chúc mừng Trần Thanh Tùng ạ. Có ai là Joe? Đâu, quyển sách đầu tiên. Joe, một người đầu tiên sẽ nhận quyển sách này. Cảm ơn em. Đây, trả em lại. Joe, tiếp tục. Ai muốn có thăm đây? Thủy Tiên đi. Thủy Tiên, một tràng vỗ tay cho Thủy Tiên. Thủy Tiên là bye bye từ ngày hôm qua ra đây đó. Để chuẩn bị tất cả những cái cho ngày hôm nay. Thủy Tiên bay từ và Thủy Tiên ở đây mấy ngày? Dạ mới tối hôm qua. Mà ngày mai em bay về lại. Dạ đúng rồi, ngày mai em bay về. Đây. Ok. So, vào đây quẩy lên. Ok. Ôi. Chúc mừng bạn Đan Thanh. Đan Thanh là Chúc mừng em. Rồi, đây. Đan Thanh tên nữ đẹp quá ta. Đan Thanh. Cảm ơn em, chúc mừng em. So, một tràng pháo tay cho Đan Thanh. So, ok, vậy là cái cuối cùng giờ anh Thái Công rút nha. Ok. Thái Công rút cái cuối cùng đây. So. Yeah. Ok. Để cho hấp dẫn hết mọi người làm cái âm thanh. Gõ bàn đó mọi người. 1, 2, 3, vỗ tay. Ta-da. So, đây cuối cùng cái quyển sách này Thái Công sẽ trao tặng cho Trần Thu Trang. So, số điện thoại em số mấy? Cái cuối. Cái gì? Quá đúng luôn. So. Khóc bên này hơn nha. Em khóc bên này. Dạ ok, em muốn chia sẻ gì? Đầu tiên là em xin cảm ơn anh Thái Công và Huy và tất cả các bạn trong team hỗ trợ của anh đã tổ chức buổi họp fan hôm nay và em rất là hạnh phúc vì đã gặp idol của mình. Chúc cho anh và cả team cùng với bạn Huy là luôn luôn có sức khỏe và tạo ra nhiều video để bọn em có thêm các kiến thức, kinh nghiệm và trải nghiệm thông qua các video tuyệt vời của anh. Anh cảm ơn rất nhiều ạ. Cảm ơn em. Tặng em quyển sách này. Rồi. Yeah.
chương trình đến đây đã kết thúc. Cảm ơn các bạn, các em đã đến ăn tối cùng Thái Công hôm nay. Dạ, cảm ơn em. Và bây giờ chúng ta đi về. Ok, ai muốn chụp hình vài tấm hình thôi nha. Dạ, và ok, bye bye, thank you for everyone. Cảm ơn các bạn. Yes, ok. Bên Anh hồi xưa là Anh, Pháp, Hà Lan, Tây Ban Nha, quân Âu Châu là đi tìm chung quanh để chiếm đất nước người khác. Mà nhờ đó thì nó cũng lan truyền cái phong cách Âu Châu. Bây giờ mình đi Á Châu có nhiều đất nước, có rất là nhiều, có Tây Ban Nha một chút xíu. Mình nên nhìn về cái khía cạnh positive một xíu. Không được, không được nhìn luôn. Nó chỉ một history nhưng mà nó không bao giờ positive được hết. Người ta phải học cái bài học đó. Cái bài học là không có đi cướp đất nước người khác, không có đi qua để đàn áp người khác, để lấy nguyên liệu. Cái chuyện đó là cái chuyện sai lầm trong cái hồi xưa. Người ta cũng hổ thẹn cái chiều đó. Vì bây giờ người ta cũng không phải là tôn vinh cái đó mình cũng không có coi thường nó được. Nó là đã xảy ra, giống như Hitler đã giết bao nhiêu triệu Do Thái thì nó đã xảy ra rồi. Nhưng mà cái chuyện đó không phải là mình coi thường, nói cái đó nó xảy ra bây giờ nó đâu có sao đâu. Không, nó cũng một cái sự hồi xưa là người Việt Nam ở đây á, em biết là trong cái nhà hàng này, trong khách sạn này là không có người Việt Nam vô. Chỉ có một con số rất là nhỏ mà người Việt Nam mà có thể là trong công chức cao á, có thể mới vô đây. Chứ mấy cái nhà này là người ta xây cho người Pháp. Còn người Việt Nam hồi xưa đây là đi làm phục vụ cho người Pháp. Còn hôm nay thì bây giờ mình thấy người Việt Nam này, người ta đi vô, người ta làm ra tiền. Có nghĩa là người ta trả tiền lương rất là thấp cho người Việt Nam, cũng như đi cạo cao su rất là thấp, giống như là gọi là nô lệ luôn đó. Người ta cũng không có bỏ qua được, không có coi thường được, không nhìn positive được. Gọi là không nên nhìn cái đó là một cái điều tích cực. Nếu mà ai muốn hiểu về cái phong cách gọi là Indochine, hay là phong cách mà gọi là cái Indochine, mình cũng không nên dùng cái chữ đó, cái đó nó thể là nó cũng hơi nhạy cảm cho ngày hôm nay, vì cái đó là cái thời Pháp thuộc. Cái đó cũng hơi bị sai lầm cái sự hiểu biết ở trong cái phong cách đó. Cái chữ Indochine là nó diễn tả là cái thuộc địa của Pháp, thuộc về Campuchia, Lào và Việt Nam. Thì cái thời đó ở Pháp người ta về đây, 3 đất nước này là thuộc địa của Pháp. Cũng như đây, Pháp lúc đây hơn 100 năm trước, người ta Việt Nam người ta khai thác ra những cái con đường, người ta chia những cái huy hoạch những cái con đường này, người ta đem văn hóa của Pháp người ta về đây. Chính quyền ở đây có nghĩa là từ giấy tờ, tiếng nói, tiếng Pháp, người ta dùng cái đây hơn 100 năm trước. Như rồi người ta cũng đem những cái nội thất về đây. Thì bởi vậy cái phong cách mà gọi là phong cách Indochine á, thì hiện nay mà đang diễn tả trong những cái người mà thiết kế thì nó sai cái chỗ này. Indochine là cái thời của Pháp, và cái phong cách là nhà Pháp xây cho Pháp ở đất nước Việt Nam, ở Lào hay là ở Campuchia. Nó không có liên quan những cái bàn ghế mà nó có lai Trung Hoa. Thường hiện nay bây giờ người ta dùng cái phong cách Indochine nhìn vô giống như là bàn ghế của Trung Hoa. Nhưng mà hồi xưa người ta dùng những cái này, có thể là người ta dùng những cái nội thất làm ở Việt Nam, có mây đan ở trong trọng thì là người ta sản xuất Việt Nam, nhưng mà người ta cũng pha trộn vài cái nội thất thường là của Âu Châu về. Thì tốt nhất là mình dùng cái phong cách có thể là thời Belle Époque. Thời Belle Époque là cái thời là Pháp, đây là cái thời phong cách Belle Époque, có là một cái thời nó mix giữa Belle Époque và cái thời Á Châu, có thể là Đông Dương, cái khu vực này là Đông Dương, nhưng mà nó có một cái sự tropical. Tropical là cái không khí, có cây dừa, có cây chuối, những cái vật liệu mây, che đan hay là bamboo, thì cái đó là những cái vật liệu mà trong cái khu vực tropical. Thì giống như bây giờ người ta chọn những mấy cái gối ở trên đây là cũng mấy cái bông, cây dừa, có thể là mấy cái element ở trong trọng, nhưng mà không phải chọn mấy cái nội thất gọi là nhìn vô đây là đồ đạc từ của Trung Hoa. Còn nếu mà muốn nói về kiến trúc Indochine thì chúng ta chỉ bước ra đường ở Hà Nội thì tất cả những cái ngôi nhà xây ở Sài Gòn, ở Việt Nam trong cái thời đó thì những cái kiến trúc đó là của người Pháp hồi xưa người ta xây. Thì
cái đó có thể mình gọi là những cái ngôi nhà đó là Indochine style, thì cái thời đó là cái thời Pháp xây. Nhưng mà ở trong ruột á, thì nếu mình nhìn kỹ lại những cái chỉ phào đó nó rất là Tây chứ nó không có liên quan về Trung Hoa. Toàn ngủ được không? Ngon hả? Anh với Huy sao không ngủ ngon lắm. Cái bên này mình công việc nhiều á. Mỗi lần ra Hà Nội là quá nhiều công việc. Hồi xưa anh đi Hà Nội là anh còn relax, anh còn nằm cái hồ bơi đó. Kỳ này anh định ở đây là đi nằm hồ bơi. Hôm nay xui thì cũng không có nắng. Mà mấy bên anh chưa có relax được. Nên anh thấy là cái việc mà kết hợp vừa đi làm vừa đi relax nó không work. Thà mình cứ tập trung vô mình đi làm một cái rút ngắn, còn rút relax đó mình nếu muốn ra Hà Nội relax là em với anh phải đi. Không thấy mình ở dài thêm ok. Tất cả là mình 2 ngày đã xong rồi, mình vừa còn công trình fan team gặp fan ngày đầu là quá mệt rồi. Làm sao mình đi công trình và sinh nhật chị Ly. Tại là bữa nay relax mà thấy ngủ không ngon rồi đó, anh quyết định là hồi tối nay về luôn. Còn nói về cái phong cách của cái nội thất ở trong khách sạn này thì cả 100 năm cũng đã thay đổi nhiều thứ. 100 năm trước á, nội thất ở trong đây nó Pháp nhiều hơn. Tại lúc đó là cái thời thuộc địa Pháp thì cái phong cách là người Pháp người ta về đây người ta xây những cái ngôi nhà, những cái khách sạn, những cái opera house, đến đây người ta hưởng thụ thì người ta đem một phần nội thất của Âu Châu về đây người ta sinh sống. Và những khách sạn này bây giờ nó cũ kỹ, nó là history nhưng mà nó cũng phải đáp ứng được những cái yêu cầu của người hôm nay. Có là cái khách sạn này có thể người ta xây 100 năm trước đáp ứng những cái yêu cầu hồi xưa nhưng mà hôm nay nó không đáp ứng được. Thì nếu mà nó không sửa chữa đó thì những cái khách sạn này nó chỉ là cái bề ngoài đẹp thôi nhưng mà sống ở trong đây không được tốt. Theo Thái Công quan trọng nhất là như là vô đây á, nghe cái mùi nhìn nó mới. Nó không phải là mình ở trong một cái viện bảo tàng mình hơi sợ sệt nó cũ kịch, nó giữ lại cái phong cách nó nhưng mà nó hoàn toàn mới. Cái ramen mình ngủ rất là sướng, nói trên một cái sự khách sạn 5 sao như là Sofitel, Four Seasons, Ritz-Carlton, Aman Resort, mấy cái Aman Hotel thì thật sự là rất là quan trọng cái ramen. Hay là như cái xà bông người ta chọn cũng phải tốt. Khăn lông rất là dày, khăn lông phải mới nữa. Nhìn khăn lông là không phải là cái khăn này quá cũ thôi. Đó là một cái điều rất là cơ bản nhưng mà nhiều khách sạn không để ý những cái điều đó. Người ta nghĩ là Thái Công là nhà thiết kế thất thì mình rất là chú trọng, quan trọng cái không gian, bàn ghế quan trọng. Điều đó nó cũng quan trọng nhưng mà Thái Công quan trọng trước đó nữa là cái phục vụ, cái dịch vụ. Thái Công muốn nói là tất cả ở Việt Nam mà muốn làm một cái khách sạn ấn tượng thì phải tập trung vô dịch vụ rất là chi tiết. Không biết có cái nghề đó không ta? Có cái nghề nào mà người ta đi ở khách sạn xong rồi người ta phải tư vấn khách sạn lại. Nếu mà Thái Công làm cái nghề đó là Thái Công làm cái nghề đó chắc cực kỳ giỏi luôn. Thầy ở trong mỗi khách sạn nó có nhiều cái nhỏ nhỏ nó thiếu sót. Cái phòng này Thái Công thấy đặc biệt nhất là nó có cái terrace, nó có cái sân thượng. Lúc mà trước đây Thái Công ở mình nhìn lên đây mình thấy ủa cái này có cái terrace. Thái Công có hỏi mấy người nhân viên trong khách sạn này là cái gì đây? Thì nói đó là cái suite đặc biệt. Hiện nay khách sạn Sofitel cũng tổ chức như là buổi trà chiều cũng rất là dễ thương. Bây giờ là cái trà chiều afternoon tea nó cũng đã bắt đầu thịnh hành ở thị trường Việt Nam và ai cũng thích đi buổi chiều ăn bánh uống trà. Nếu mà sang trọng uống thêm một ly champagne thì ở Sài Gòn thì cái khách sạn Park thì rất là nổi tiếng cho trà chiều và Thái Công spend cả ngày trong đây cũng được. Cái khách sạn này là buổi sáng xuống ăn sáng có những món phở Hà Nội, những cái món bánh mì croissant, cà phê
rất là ngon. Vậy thì ăn sáng trong một khách sạn, thức dậy nó cũng một cái điều đem Thái Công trở lại khách sạn đó hay không, nó cũng rất là quan trọng. Và những cái món ăn trưa ở đây phải là ăn chiều, có biệt ca chiều cũng rất là quan trọng cho một cái dịch vụ cho khách sạn tốt. Nhưng mà cái anh tặng em chào chiều. Coffee please. Em làm đây cũng được. Me laisse sans voix et mes jeunes années au réveil des fils de vent. Macaron. Càng ai thấy Việt Nam rất là Pháp luôn ha. Macaron, scone, British, very British. Que pour ma gueule, je parle tout seul avec moi seul à seul. Je parle tout seul, que pour ma gueule, je parle tout seul avec moi seul à seul. La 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 la, la la la, la la la, la la la. La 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 la, la la la, la la la, la la la, la la, la la, la la la. When you put your hand in my jacket, I'm thinking so irrational. You flew me international now. And we can spend hours reading the signals, but that's so unoriginal. What if we took this back to my house? Under all these lights, I gotta take a minute to calm down. But I feel like if I told you I was ready right this minute, do you think that it would turn you on? I just feel like you need to know. If I told you I was ready right this minute, would you just run off and tell someone? Keep my feet on right here. If I told you I was ready right this minute, would you just run off and tell someone? I just feel like you need to know. If I told you I was ready right this minute, do you think that it would turn you